Cuộc thi thời trang của Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi về phong cách khác biệt của họ, và ngành giải trí đang phát triển mạnh mẽ. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh là cặp sao sinh sau năm 1985, một người đang khẳng định tên tuổi với phong cách thời trang ấn tượng, còn người kia đã lột xác từ hình tượng mộc mạc trở thành ngôi sao quốc tế được yêu mến. Sau khi ly hôn, Dương Mịch trở thành nữ thần với đôi mắt hút hồn, còn Triệu Lệ Dĩnh độc thân như được tái sinh nhờ khả năng diễn xuất. Họ đã chứng minh bằng sự chuyển mình kéo dài cả thập kỷ rằng sự cạnh tranh thực sự không bao giờ nằm trên thảm đỏ, mà nằm ở sức sống của sự tái sinh. Ồ, sự so sánh này thực sự thú vị. Tôi nói cho bạn biết, ngành giải trí thực sự rất nhiều màu sắc và tươi đẹp. Thành thật mà nói, bạn bè tôi đang nói về điều này. Đó là hai nữ thần luôn thay đổi, Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh. Cả hai người này đều là những ngôi sao hàng đầu nổi tiếng sinh sau năm 1985, nhưng thành thật mà nói, phong cách của họ khá khác nhau. Tôi nhận thấy địa vị của Dương Mịch trong vòng tròn này, ngược lại, hình ảnh mộc mạc của Triệu Lệ Dĩnh trong những ngày đầu ra mắt dường như vẫn còn in đậm trong ký ức của mọi người. Có vẻ như cô ấy đã thay đổi rất nhiều. Nhiều người trong chúng tôi nói rằng cô ấy có vẻ đã thay đổi. Kỹ năng diễn xuất không khác biệt nhiều, nhưng cảm giác đó, sau khi trải qua thời kỳ khó khăn trong hôn nhân, năm nay cô đã tái sinh và trở nên mạnh mẽ hơn. Ngoài ra, cô còn thỉnh thoảng khoe ngoại hình và khả năng diễn xuất của mình. Cuộc thi xoay quanh hào quang của hai người trên vòng tròn. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh thực ra có mối quan hệ thân thiết với vị đạo diễn tên là Vu Chính. Mọi người đều biết rằng các tác phẩm của ông rất nổi tiếng. Hơn nữa, Cung Điện của Dương Mịch cực kỳ nổi tiếng. Bạn biết không, vai Thanh Xuyên mà cô ấy đóng trong phim thực sự rất kỳ quặc. Thành thật mà nói, lúc đó tôi cảm thấy câu chuyện Du hành thời gian mà cô ấy đóng khá mới mẻ và thú vị. Nó đã giết chết nhiều bộ phim truyền hình vào thời điểm đó. Cách trang điểm cho bộ phim này cũng rất đặc biệt, không quá thời thượng nhưng cũng rất cổ điển. Dương Mịch có khí chất tự nhiên, tao nhã, giống như một cô gái trong con hẻm nhỏ ở Bắc Kinh. Cô ấy có thể mặc mọi trang phục như một thương hiệu lớn quần áo, kiểu tóc, chuyển động. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, lúc đầu cô ấy trông rất lỗi thời. Chưa kể đến trang phục của cô ấy, trông cô ấy chẳng chuyên nghiệp chút nào. Thành thật mà nói, tôi nghĩ có thể điều đó liên quan đến việc cô ấy đến từ một vùng nông thôn ở Hà Bắc. Hương vị đất đã ăn sâu vào tôi từ khi tôi còn nhỏ. Ngoài ra, nhóm của cô vẫn chưa hiểu rõ phong cách của cô. Những người khác có thể có được nguồn lực thời trang và chấp nhận nhiều sự chứng thực của các tên tuổi lớn. Bà là một trong những người trông không hề thời trang và luôn ở dưới đáy xã hội. Mặc dù truyền thuyết Lục Trinh và Thôi Nào, Trần Tiên Sinh trở nên nổi tiếng sau này, nhưng trang phục của cô luôn bị cư dân mạng chỉ trích. Họ cho rằng cô trông nhà quê vào thời điểm đó. Tôi nhớ địa vị của Dương Mịch trong giới thời trang. Mỗi lần cô xuất hiện, cô đều mang đến cho mọi người cảm giác người phụ nữ này thật quyền lực. Ví dụ, trong bộ phim Ánh nắng cuối hè, cô diện nhiều kiểu trang phục hiện đại và hợp thời trang, khá phong cách, trang điểm cổ cồn trắng trí thức, áo sơ mi trắng với kính gọng vàng. Tôi cảm thấy cô ấy là phiên bản hiện đại thông minh, có năng lực và có chút cao quý. Hình dáng tổng thể khiến người ta cảm động ngay từ cái nhìn đầu tiên. Ngược lại, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong Hoa Thiên Cốt rất xuất sắc, nhưng phong cách của cô ấy không được tốt lắm. Trông rất luộm thuộm. Mỗi lần tôi thấy cô gái nhà quê của cô ấy mặc trang phục giản dị, tôi nghĩ rằng trạng thái đó khiến mọi người không thể nhịn được cười. Hơn nữa, vẻ ngoài của cô ấy trong Idol Cam, cô mặc một chiếc váy màu đỏ hồng, trang điểm nhẹ và có khuôn mặt béo ú, cố gắng khiến mình trông giống như một người chị. Như chúng ta đều biết, cô ấy trông không hề quê mùa hay thơm tho. Không có cảm giác sang trọng và trang điểm không phù hợp. Toàn bộ điều này mang lại cho mọi người cảm giác mộc mạc hơn. Nói về điều này, tôi nghĩ mọi người có nhiều ý kiến trái chiều về khả năng diễn xuất của cô ấy. Nhưng người hợp thời trang và được yêu thích nhất là Dương Mịch. Khi chúng ta thảo luận về vòng tròn này, thực sự rất khó để đạt được sự đồng thuận. Dù sao thì, bạn thích những người nổi tiếng nào? Nhưng về mặt thời trang, Dương Mịch lại khá chân thành. Nó khá là nhiều lần ra khỏi vòng tròn. Có lần cô ấy quay cảnh trang điểm và ăn mặc của giới trí thức cổ cồn trắng ở phần đầu phim Summerlet Sunshine. Nó hoàn toàn hoàn hảo và khá phù hợp với tinh khí của cô ấy. Toàn bộ con người cao quý nhưng không phải là loại cảm giác hão huyền. Thật là thú vị. Khi phong cách đó ra đời,
Nhiều người đã nói, chuyến đi này thực sự đã thổi bùng lên xu hướng này. Triệu Lệ Dĩnh sau này tiếp tục khai phá trong một số phim điện ảnh và phim truyền hình, mặc dù cô cũng nỗ lực để trở nên thời trang hơn. Điều khiến bạn ấn tượng nhất có lẽ là vẻ ngoài của cô ấy trong cảnh Giang Nguyên Lộ. Lần đó cô vào vai một nhà văn ở Trung Hoa Dân Quốc, mặc quần áo vải đơn giản và kiểu tóc rối bù. Đó là vì cô ấy không dành quá nhiều thời gian để ăn mặc. Cô ấy không hề mất đi vẻ đẹp của mình ngay cả khi không trang điểm và để tóc xõa. Điều này khiến cô ấy trông thật hơn. Tôi nhớ buổi quảng bá phim của cô ấy mặc một chiếc áo sơ mi ngắn tay màu hồng và một chiếc váy ngắn lấp lánh. Trông cô ấy như một cô gái 18 tuổi xinh đẹp, không hề có một nếp nhăn nào. Cô ấy trông giống như phiên bản trưởng thành của Lâm Đại Ngọc. Thành thật mà nói, cô ấy luôn tự tin vào ngoại hình của mình và có nền tảng tốt. Sinh ra để chơi với đủ loại, giác quan cấp cao. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã giảm cân ở khuôn mặt khi cô ngày càng lớn tuổi. Cô cũng đóng vai chính trong bộ phim có tên Giang Nguyên Lộ ở Trung Hoa Dân Quốc. Trang phục của cô ấy rất hợp thời trang và không hề lạc lõng. Một số thương hiệu quốc tế cũng để mắt tới cô. Nghĩ mà thật, trước đây tôi chỉ có thể bỏ qua những thương hiệu lớn, nhưng giờ đây tôi đột nhiên được họ yêu ái. Đừng chỉ nhìn vào ngoại hình hay khả năng diễn xuất của họ, mối quan hệ giữa hai người này thực sự phức tạp. Nhiều người hâm mộ luôn thích so sánh họ và suy đoán xem ai mạnh hơn và ai yếu hơn. Thành thật mà nói, họ đều đã làm việc trong ngành này nhiều năm và họ trân trọng nhau hơn là cãi vã. Bạn nói, đừng xem tin tức xé nát nhau trên Internet, nhưng tôi nghĩ đó chỉ là thiểu số. Mọi người đều biết rằng các ngôi sao nữ hàng đầu không hề ngu ngốc. Cá nhân tôi thấy Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh đều khá tốt. Mỗi người đều có vị trí riêng trong giới diễn xuất và thời trang. Lý do họ thành công là vì họ đều làm việc chăm chỉ và kiên trì. Vào thời điểm này, Dương Mịch đã trải qua những thăng trầm của hôn nhân và ly hôn. Cô ấy đã tập trung hơn vào sự nghiệp của mình. Gần đây, bộ phim Vải Thiều Trường An đã được phát hành. Bạn biết đấy, cô ấy chỉ xuất hiện thoáng qua trong phim chưa đầy 20 phút. Nhưng tôi đã xem cảnh đó với nước mắt trên mắt, tất cả bằng mắt, không có dòng. Cô ấy có thể diễn tả hoàn hảo cảm giác chồng tôi sắp đi công tác xa và tôi có thể sẽ không bao giờ gặp lại anh ấy nữa. Tôi nghĩ diễn xuất của cô ấy thực sự tuyệt vời. Triệu Lệ Dĩnh cũng tuyên bố vào năm ngoái rằng cô vẫn còn độc thân. Cô ấy có thể đang có tâm trạng không tốt vì mối quan hệ của cô ấy đã kết thúc. Nhưng cô ấy không phải là người thấp kém. Thay vào đó, tôi tập trung vào công việc của mình. Cô vào vai một nhà văn thời Trung Hoa Dân Quốc, có vẻ ngoài cổ điển và quyến rũ. Sức mạnh, bình tĩnh của cơ thể khiến con người cảm thấy thoải mái. Hiện tại, cô có thể được các thương hiệu quốc tế chú ý và trở thành người phát ngôn. Không ai có thể tưởng tượng được điều này. Lúc đó, cô ấy vẫn còn khá mộc mạc. Thành thật mà nói, tôi nghĩ các chị em đều tuyệt vời. Họ đã đi xa đến thế trong vòng tròn này, và họ có thể được coi là đại diện của cuộc đấu tranh. Bạn nói hai người này, mặc dù họ thường được cư dân mạng so sánh, nhưng tôi nghĩ nhiều hơn. Tôi hy vọng rằng trong tương lai, chúng ta vẫn có thể thấy họ tiếp tục tỏa sáng trên màn ảnh và trong làng thời trang. 所以两人时常在名气呀、颜值啊、资源呐、作品等方面都被拿来比较。有对比呢，就有争议；有争议就有争吵。